Good morning, everyone. Today we'll begin our discussion of business ethics. I'll start by discussing the goals of business ethics and corporate responsibility. Then we'll look into the reasons why people are concerned about business ethics and the impact of corruption. In other words, what can happen when companies don't behave ethically? Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu buổi thảo luận về những mục tiêu của đạo đức kinh doanh và trách nhiệm của công ty. Và tiếp đến chúng ta sẽ bàn luận về những lý do tại sao mà mọi người lại quan tâm về đạo đức kinh doanh, và tiếp đến là những cái tác động của việc tham nhũng. Nói cách khác đó chính là điều gì sẽ xảy ra nếu một công ty không hành xử một cách có đạo đức. After that, then we'll see how corporations can benefit from creating more ethical work environments. And finally, as you can see, some ways that they can go about doing that. Tiếp theo đó chính là chúng ta sẽ bàn luận về những lợi ích mà một cái công ty có thể có được khi mà tạo ra một môi trường làm việc có đạo đức. Và cuối cùng chúng ta sẽ thảo luận về cách mà chúng ta có thể thực hiện những cái việc đó. So first, I'd like to discuss what business ethics means, what it aims to do. In general, the goal of business ethics is to give a company's employees a sense of how to do business responsibly. Let me say that again. Business ethics aims to give the employees of a company a sense of how to do business responsibly for all parties involved. Và đầu tiên chúng ta tôi sẽ giải thích đạo đức kinh doanh là gì. Đạo đức kinh doanh có nghĩa là đó chính là việc mang đến cho nhân viên những cái ý thức về việc làm kinh doanh một cách có đạo đức. Now, to do this, a company needs to consider its responsibility to all its stakeholders. That's stakeholders, by the way. Don't confuse this term with shareholders. Và một công ty thì cần phải xem xét về những cái trách nhiệm đối với các bên liên quan, và đừng nhầm lẫn từ các bên liên quan với cái thuật ngữ là cổ đông. Stakeholders are the people and organizations that have a stake or interest in the actions of a company. Các bên liên quan có nghĩa là những cá nhân, những tổ chức có cổ phần hoặc là lợi ích trong những cái hành động của một cái công ty. Stakeholders include its suppliers, employees, its shareholders, the clients, and the outside community. A lot of people are stakeholders in a company. So as you can imagine, determining responsible or ethical behavior in a business is no simple task. Và các bên liên quan thì bao gồm các nhà cung cấp, các nhân viên, cổ đông, khách hàng và các cộng đồng bên ngoài, và rất nhiều người là các bên liên quan trong một công ty. Vì vậy mà cái việc xác định hành vi, trách nhiệm hoặc đạo đức trong kinh doanh không phải là một nhiệm vụ đơn giản. A company needs to consider the interests of all these different stakeholders who often have very competing, very different interests.
while at the same time attempting to make money, to make a profit. Is everyone with me? Và một công ty thì cần phải xem xét những cái lợi ích của tất cả các bên liên quan, và những cái người mà thường có những cái lợi ích rất là cạnh tranh, rất là khác nhau. Đồng thời trong lúc đó thì họ cố gắng kiếm lợi nhuận. Okay, let's move on. So, developing a sense of corporate responsibility and ethics is not such a simple thing to do. So why are people so concerned with business ethics? Việc mà phát triển ý thức trách nhiệm và đạo đức trong kinh doanh của một công ty không phải là một điều đơn giản. Vậy thì tại sao mà mọi người lại quan tâm đến đạo đức kinh doanh đến như vậy? Well, I'm sure you've all seen the news reports of corporate fraud lately, of white-collar crime. I mean, gosh, it looks like business leaders today just don't have a conscience at all, huh? Và tôi chắc rằng là các bạn đều đã xem những cái báo cáo tin tức về các vụ gian lận trong doanh nghiệp gần đây của một nhóm tội phạm trí tuệ cao, và có vẻ như là các nhà lãnh đạo doanh nghiệp ngày nay thì không có lương tâm chút nào cả. At least not when it gets in the way of making a profit. Like Enron, for example. Và ít nhất là trong khi mà điều này nó gây cản trở cho cái việc kiếm lợi nhuận, như là trong trường hợp của Enron chẳng hạn. Well, the fact is that corruption, meaning a lack of ethics in the workplace, has a big impact on business and the economy. Và tham nhũng thì tham nhũng có nghĩa là một cái hành vi thiếu đạo đức trong kinh doanh, và nó có tác động rất là lớn đến công ty và cả nền kinh tế. That's why business ethics are important. That's the bottom line. Đó là lý do tại sao mà những cái đạo đức kinh doanh thì rất là quan trọng. So next, I'd like to look at the impact of corporate corruption, how it affects everything it touches. First, there is the obvious impact on the stakeholders, especially the employees and shareholders who lose their jobs, salaries, investments when their companies experience scandals or worse, go bankrupt. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ xem xét đến những cái tác động của việc tham nhũng. Tham nhũng thì rõ ràng là có những cái tác động mạnh mẽ, có những cái ảnh hưởng mạnh mẽ đến các bên liên quan, đặc biệt là nhân viên, cổ đông, vì họ mất việc làm, tiền lương và cũng như là tiền đầu tư. And entire communities can be affected when, for example, companies violate health and safety regulations. Và việc tham nhũng này cũng gây ảnh hưởng tới cả cộng đồng, vì nó vi phạm đến những cái quy định về sức khỏe và an toàn. But the effects of corporate corruption can also go well beyond the company's immediate stakeholders. Let me illustrate this. Và những cái ảnh hưởng của việc tham nhũng này thì còn vượt xa ra ngoài những cái đối tượng, những người có liên quan. A survey done in 2002 found that 70% of US investors felt that concerns about corporate corruption were hurting US investments a lot. Và có một cuộc khảo sát được thực hiện vào năm 2002 thì cho thấy rằng là 70% các nhà đầu tư Hoa Kỳ cảm thấy rằng những cái lo ngại về tham nhũng của công ty đang làm thiệt hại đến các khoản đầu tư của Hoa Kỳ rất là nhiều. In other words, people are not willing to invest their money in a company if they have any fear
that the company and the company's executives are cheating. Nói cách khác là mọi người không sẵn sàng đầu tư tiền của họ vào một công ty nếu họ sợ rằng là họ sợ rằng là công ty hoặc là giám đốc điều hành của công ty đó đang có hành vi gian lận. And this lack of investment hurts not only the company, but the whole economy. Và việc thiếu hụt những cái khoản đầu tư như vậy thì có tác động đến không chỉ là cả công ty mà còn ảnh hưởng đến cả nền kinh tế. Think you got the picture? When potential investors question the ethics of a company, they don't invest in that company, or they don't invest at all. Khi mà một nhà đầu tư tiềm năng nghi ngờ về những cái hành vi đạo đức của công ty đó thì họ sẽ không đầu tư vào công ty đó, hoặc họ hoàn toàn không đầu tư. Which hurts the whole economy. So scandal can actually hurt the economy. Got it? Good. Vì vậy mà những cái vụ bê bối về các hành vi thiếu đạo đức thì thực sự thì làm tổn hại nền kinh tế. In addition to these investment issues, reports of corporate corruption have led many employees to doubt the honesty of all corporate executives. Và ngoài những cái vấn đề này thì những cái báo cáo về tham nhũng của công ty thì đã nói rằng là có rất nhiều nhân viên nghi ngờ những cái tính trung thực của các giám đốc điều hành của một công ty. One study found that 91%, that's right, 91% of employees believe that most corporate leaders only care about doing what is best for themselves, not their employees and not the company. Và báo cáo và một nghiên cứu đã cho thấy rằng là 91% nhân viên thì tin rằng là những cái giám đốc điều hành thì chỉ làm những điều mà tốt nhất cho bản thân họ, chứ không phải là cho nhân viên hoặc là cho công ty. This is especially important because it is those at the top, the corporate executives, who set examples for workers and create a corporate culture. Và điều này là thực sự quan trọng vì các giám đốc điều hành là những người đứng đầu và họ có nhiệm vụ là làm gương. A corporate environment, an atmosphere within the company. Và họ có nhiệm vụ tạo ra một môi trường có văn hóa, một môi trường và một bầu không khí làm việc lành mạnh. That either encourages or discourages ethical behavior. Mà những cái môi trường này có thể khuyến khích hoặc không khuyến khích những cái hành vi đạo đức trong kinh doanh. You may doubt this, but it's true. Experts in corporate ethics have found that there is a strong connection between how employees view the ethics of their leaders and their own ethical behavior. Và một số các chuyên gia đã nói rằng là có một mối liên kết, có một mối quan hệ rất là mạnh mẽ giữa những cái hành vi đạo đức của người lãnh đạo và việc tuân thủ những cái hành vi đạo đức của bản thân họ.
Let's look at the evidence that supports this. Researchers found that 43% of employees surveyed believed their supervisors don't set good examples of integrity. Và một khảo sát đã phát hiện ra rằng là 43% nhân viên tin rằng là những người giám sát của họ thì không làm gương. And that same percentage, 43%, felt pressure to violate their company's ethics rules themselves. So, Và 43% nhân viên đó thì cảm thấy rất là áp lực khi mà vi phạm những cái quy tắc đạo đức của công ty. does everyone understand these connections? Corruption at the executive level can have negative effects throughout a company. Và việc tham nhũng ở mức độ của các giám đốc điều hành thì thật sự ảnh hưởng xấu đến cả một công ty. Okay, so it's clear that corruption can hurt companies. But is the opposite also true? Does encouraging ethical work environments really help a business be profitable, be successful? Well, the evidence shows. Và rõ ràng là tham nhũng thì có thể làm tổn hại đến công ty, và nhưng ngược lại điều này cũng khuyến khích môi trường làm việc có đạo đức và giúp cho doanh nghiệp có lợi nhuận. Rõ ràng là tham nhũng có thể làm tổn hại đến một công ty, nhưng ngược lại thì liệu rằng là việc tuân theo những cái quy tắc đạo đức trong kinh doanh thì có khiến cho công ty giúp doanh nghiệp có lợi nhuận hay không? That promoting ethics in business is not only important for avoiding scandals, but also for creating better work environments. Việc nâng cao đạo đức trong kinh doanh thì tạo ra một không chỉ là quan trọng để tránh những cái bê bối trong kinh doanh, mà còn tạo ra một môi trường làm việc tốt hơn and more profitable businesses. Và một doanh nghiệp có nhiều lợi nhuận hơn. So there's the answer. More profitable businesses. And studies show that companies that are known for their honesty attract better employees. And employees who think their companies are ethical are more satisfied in their work and feel more valued as workers and are more productive at work. Và các nghiên cứu cũng đã cho thấy rằng là các công ty có sự trung thực thì thu hút nhiều nhân viên giỏi hơn, và những nhân viên thì họ sẽ nghĩ rằng công ty của họ là đạo đức thì rất là hài lòng hơn trong công việc và cảm thấy có giá trị hơn với tư cách là một người lao động. Bên cạnh đó thì làm việc có năng suất cao hơn trong công việc. All good things. Many studies also indicate that encouraging corporate responsibility can often help a company perform better financially. Và thúc đẩy đạo đức trong kinh doanh thúc đẩy đạo đức trong kinh doanh thì sẽ giúp cho công ty có được một cái thành tích tốt hơn về lĩnh vực tài chính. Got it?
These are really important connections to understand. Okay, now we've discussed the benefits of promoting business ethics. Let's look at how that's done. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ bàn luận về những cái lợi ích của việc tuân thủ theo những cái quy tắc đạo đức. Some things that a company can do to create a more ethical environment. So, one thing a company can do is to develop an ethics program. Và một số điều mà một công ty cần làm để tạo ra một môi trường có một môi trường làm việc có đạo đức, đó chính là việc phát triển một chương trình đạo đức. This should include a written code of ethics that is communicated to all employees. In other words, a set of written rules or guidelines for its employees to follow. Và chương trình này bao gồm một cái quy tắc, một bộ quy tắc đạo đức bằng văn bản được truyền đạt đến tất cả các nhân viên, và nói cách khác là tất cả các nhân viên thì đó là một bộ quy định cũng như là sự hướng dẫn cho các nhân viên để tuân theo những cái quy tắc đạo đức trong kinh doanh. Also, smart companies train their employees in how to follow this code of ethics and regularly survey their employees to evaluate how well the company is following the code. Và bên cạnh đó thì các công ty cũng cần đào tạo nhân viên của họ, và trong việc là làm thế nào để tuân theo những cái quy tắc đạo đức này, và thường xuyên khảo sát nhân viên để đánh giá mức độ áp dụng những cái quy tắc này có tốt hay không. This creates more accountability. It makes all executives and employees accountable or answerable for their behavior. Và chương trình đạo đức này thì giúp cho các giám đốc điều hành cũng như là các nhân viên có trách nhiệm hơn trong cái hành vi của họ. These types of programs do seem to work. A recent survey found that employees were more likely to report unethical behavior when their company had an ethics program in place. Và một cuộc khảo sát gần đây đã cho thấy rằng nhân viên thì có nhiều trường hợp được báo cáo rằng là các nhân viên có những cái hành vi phi đạo đức trong công ty của họ khi mà chương trình đạo đức này được đưa vào hoạt động. Okay. Finally, we can't forget about the importance of teaching business ethics in our business schools. Và cuối cùng thì chúng ta cũng không thể nào quên được tầm quan trọng của việc giáo dục những cái đạo đức trong giảng dạy những cái đạo đức kinh doanh trong các trường kinh doanh. So that future business leaders will have a solid understanding of how to behave responsibly before entering the corporate environment. Để từ đó thì các nhà lãnh đạo trong doanh nghiệp tương lai sẽ có một cái hiểu biết vững chắc về làm thế nào để có một cái hành vi ứng xử có trách nhiệm trước khi bước vào môi trường công ty. So I hope that you can all see how developing strong business ethics can benefit you as an employee and perhaps a future executive. Vì vậy mà tôi hy vọng rằng là tất cả các bạn có thể thấy được có thể thấy được rằng là việc phát triển đạo đức trong kinh doanh thì có thể mang lại lợi ích cho bạn với tư cách là một nhân viên và có lẽ là một giám đốc điều hành trong tương lai như thế nào.